bánh vô cùng vi diệu. Tìm kiếm Leo Leo Kids để tham gia nhận quà ngay nhé. Ôi các em ơi, lần đầu tiên mà chị được nhìn thấy một cái Slime Galaxy đẹp như thế này đấy. Công nhận luôn đấy các em ạ. Nha, slime này vừa dẻo nhá, vừa dai nhá. Mà các em có thấy không, ở dưới nó có rất nhiều kim tuyến và hạt trăm luôn. Chúng mình có thể trộn lên để tạo thành một giải Galaxy đúng không? Trong đó vô cùng giống giải ngân hà nhá. Bởi vì là màu tím và màu xanh trộn lẫn với nhau, đẹp cực kỳ luôn. Chính vì chủ đề của ngày hôm nay đó chính là Slime Galaxy, nên là hai chị quyết định sẽ dành tặng một phần quà đặc biệt cho một bạn may mắn nhất, bao gồm một hũ Slime Galaxy cực khủng như thế này này đó, rất là nhiều hình trang đẹp đúng không? Và 4 hũ slime đầy màu sắc với các kim tuyến ở đây, các em nhìn thấy không? Đấy. Trông không khác gì cầu vồng đâu Leo ạ. Đẹp đúng không? Và bên cạnh đấy thì chị cũng dành 10 phần quà cho 10 bạn nhỏ may mắn. Đó chính là một hộp Slime Galaxy khổng lồ này, cả làng chơi không hết luôn. Đừng nói là một mình chơi nha. Đổ ra lại đầy một cái khay các em ạ. Và đủ các loại màu tím và xanh ở trong này. Còn bây giờ, bạn nhỏ nào muốn sở hữu hũ slime tuyệt đẹp này thì hãy cùng hai chị tham gia vào Leo Game 2027 bằng các bước sau đây nhé. Bước 1. Đăng ký thành viên. Nếu bạn nào chưa là thành viên của gia đình Leo Leo Kids thì hãy nhớ là ấn nút subscribe bên dưới này và đừng quên ấn nút hình chuông bên cạnh nhé. Còn nếu bạn nào đã là thành viên của gia đình rồi thì chúng ta có thể bỏ qua bước này thôi. Bước 2. Các em hãy like fanpage Leo Leo Kids tiếng Anh cho trẻ em mà chị đã để link ở ngay dưới phần mô tả. Bước 3. Trả lời câu hỏi bằng cách tìm video sau trên YouTube. Video, bài hát, Animals. Có bao nhiêu con vật mang tên Leo Leo Kids xuất hiện trong video này nhé. Và bước 4. Các em hãy comment xuống dưới video này theo cú pháp đáp án, số may mắn, tên, số điện thoại. Và các em đừng quên rằng số may mắn sẽ là từ 0 đến 99 nhé. Leo Game 27 sẽ kéo dài từ hôm nay đến hết thứ 6 tuần sau nữa, tức là ngày 29 tháng 6 đấy. Chị chúc các em có thể may mắn và nhận được set quà Slime Galaxy lấp lánh này nhé. Ta-da! Kết quả Big Game 26 đó là có 8 chiếc kẹo bông gòn Leo Leo Kids xuất hiện trong video này đấy. Còn bây giờ thì đến phần quan trọng nhất, hồi hộp nhất mà chị biết là tất cả các em nhỏ đều rất mong đợi, đó chính là phần quay số may mắn. Rồi các em ơi, lâu lắm rồi chị mới được quay số may mắn ấy. Thôi này cho Leo quay trước thôi, nhường tớ quay trước nha. 1, 2, 3. Không biết là số nào nhỉ? Bây giờ chị sẽ dùng. Wow, vào số 8. Rất là suýt soát đúng không? Con số may mắn đầu tiên đó chính là số 8. Bây giờ thì đến chị Lala quay. Và các em ơi, chị có nhìn thấy là bây giờ chị thấy cái số 2 ấy, nó cùng màu với áo của chị rất là đẹp nên chị đang bấm vào số 2 đây. Không biết có phải cái số 2 không? Không biết là có trúng số của Lala nhỉ? Em dự đoán là số nào nhỉ? Chị lo lắng quá. Cảm giác là đi rất nhảy ra ngoài rồi. Để chị đọc 2, 3. Giữ nguyên nha. Giữ nguyên. Đó chính là số 0. Vậy thì chúc mừng các bạn nhỏ có con số may mắn là 80. Tên tên tên. Xin chúc mừng bạn nhỏ Nguyễn Thị Bảo Ngọc đã là người may mắn nhất nhận được set quà đặc biệt của Big Game 26. Xin chúc mừng em. Big Game 26 xin chúc mừng 30 bạn nhỏ đã may mắn nhận được set quà thiếu nhi mùng 1 tháng 6. Chúc mừng tất cả các bạn đã có đáp án đúng và số may mắn chính xác nhất của Leo Game 26. Còn bây giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại vào Leo Game trên kênh Leo